Trước khi vào video thì mình xin gửi lời cảm ơn đến UGT Việt Nam vì đã tài trợ cho mình những cái starter deck, có thể gọi là như vậy, của Magic the Gathering để mình có thể thực hiện video này. Nếu các bạn muốn mua Magic the Gathering thì có thể là inbox với 2A nhé, để 2A kiếm thêm chút thu nhập. Nào chúng ta bắt đầu thôi. Ok, Magic the Gathering hay MTG không còn là một tựa game quá xa lạ đối với các bạn nữa, bởi vì là nó là một tựa game cực kỳ nổi tiếng. Nhưng mà nếu các bạn chỉ chơi Yu-Gi-Oh thì chắc là các bạn cũng không biết đâu. Đây có thể coi là tựa game khởi nguồn cho hầu hết các tựa TCG hiện tại. Và hôm nay thì mình xin giới thiệu cho các bạn cách chơi của tựa game này một cách đơn giản nhất nhé. Đây là một cái hộp cho beginner, cái hộp giống như những cái hộp cơ bản được tặng hay là được mua với giá rẻ để các bạn có thể luyện tập cách chơi tựa game này trước khi các bạn có thể nạp thêm tiền để mua các cái bộ khác, những cái bộ mà bạn thích hơn. Mình sẽ lấy một bộ thôi nhé. Đây là cái cách đóng gói bao bì của hộp, rất là dễ mở. Chúng ta sẽ mở ra, cái này thì mình bóc rồi. Trong này có một tờ luật Welcome to Magic the Gathering, rất là đơn giản, và nó thì cũng nói đến là cách dạy cho một người chơi khác. Keep it simple, tức là làm cho cái vấn đề này nó đơn giản nhất có thể, không như tựa game nào đó càng ngày càng nhiều chữ. Thành phần bên trong, cái này thì mình bóc ra rồi để mình có thể xem qua nên là nó sẽ không có siêu, nhưng mà đây nó sẽ gồm 2 nửa và mỗi nửa sẽ là một màu. Các bạn có thể dùng các nửa này để chơi với nhau. Đây là cái hướng dẫn nhanh, mình sẽ hướng dẫn các bạn dựa vào cái hướng dẫn nhanh này nhé. Đây là một cái thẻ cho các bạn biết là nên bố trí game này như thế nào. Thì đầu tiên mình sẽ phải giới thiệu cho các bạn qua về các cái thẻ game này đã, đúng không? Trong Magic the Gathering chúng ta có nhiều mod chơi, và tùy vào mod chơi mà chúng ta sẽ có một lượng thẻ yêu cầu cho một deck. Có thể là 30, 60 hay là thậm chí 100. Ở trong trò chơi này chúng ta sẽ có là 5 màu khác nhau như các bạn đang nhìn thấy đây, đúng không? Đây là màu vàng trắng thì phải, màu xanh lá này, màu xanh da trời này, màu đen này và màu đỏ. Thì theo màu sắc mà mình hay thấy ở trong các tựa game ấy, thì màu đỏ sẽ là cái màu kiểu bùng cháy và nóng bỏng, nó đến rất nhanh và đi rất nhanh, có thể là màu đỏ sẽ là màu tấn công, đúng không? Tấn công mạnh luôn. Màu đen thì là hắc ám, màu trắng vàng thì thường sẽ là các thiên thần, màu xanh lá cây thì thường sẽ là những cái ở trong rừng rú gì đấy, rồi cổ thạch. Còn màu xanh nước biển thì có thể là nước. Đó. Thì đây thì chúng ta sẽ có 5 nguyên tố. Trong video này thì mình sẽ nhìn cái tựa game này dưới góc nhìn của một newbie đang học chơi nhé, và không phải một chuyên gia, vì tất nhiên là mình chỉ học chơi game này được có 2 game thôi. Đây là các thành phần cơ bản của tựa game này. Đầu tiên chúng ta sẽ có, đấy chính là land, basic land. Nó không có gì cả, đúng không? Các bạn thấy nhìn, chỉ có một biểu tượng và basic land. Thì chúng ta sẽ gọi những cái thẻ như thế này là thẻ mana. Thứ hai, chúng ta sẽ có 2 cái loại thẻ ở đây, nó có chữ là instant và sorcery. Thẻ instant tức là thẻ ngay lập tức, đúng không? Ngay lập tức tức là chúng ta sẽ sử dụng lúc nào cũng được và nó sẽ có tác dụng ngay. Còn thẻ sorcery ở đây thì các bạn chỉ được dùng ở trong lượt của bản thân thôi. Cuối cùng là thẻ creature. Creature là tạo tác hay là sinh vật, thì các bạn có nhìn hình các bạn biết rồi, nó sẽ là những cái quái thú nếu như các bạn gọi theo cách của Yu-Gi-Oh, monster. Còn creature là gọi chung. Thì đây là các tạo tác, tạo vật, rồi các cái sinh vật được gọi ra để tấn công. Ngoài ra thì vẫn còn thẻ như artifact này, enchantment này, planewalker này. Nhưng mà trong phần cơ bản này thì các bạn sẽ gặp ít thôi, nên là khi nào các bạn chơi thì chúng ta sẽ nói tiếp nhé. Trò chơi này thì tùy theo chế độ chơi các bạn sẽ có là 10 điểm, 20 điểm hoặc 40 điểm. Thì đây chúng ta sẽ có là 30 thẻ. Còn chỗ này là 30 thẻ nữa, tổng chúng ta 60 thẻ. 30 thẻ chúng ta sẽ chơi với tầm 10 điểm, 60 thẻ chúng ta sẽ chơi với 20 điểm, và 100 thẻ sẽ là 40 điểm. Và ai hết điểm trước thì người thua thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đến với setup chơi như thế nào nhé. Rất nhanh thôi, yên tâm. Đầu tiên thì mỗi người chơi sẽ trộn đều cái chồng thẻ của mình lên này. Rút mỗi người 7 thẻ. Khởi đầu. Các bạn sẽ cầm lên tay xem. Nếu như các bạn thấy thẻ nó xấu quá thì các bạn được quyền mulligan. Mỗi lần mulligan này các bạn sẽ được rút ra một lượng là 7 thẻ. Tuy nhiên thì sau khi các bạn cảm thấy bài ok rồi thì bạn phải trả lại vào cuối của chồng thẻ rút của bạn một lượng thẻ bằng với số lần mà bạn đã mulligan. Và mình được làm thoải mái cho đến khi mà mình không còn thẻ nào nữa. Đây là xong mulligan nhá. Đối phương cũng được quyền mulligan nếu họ muốn. Cái việc mà các bạn chọn ra người đi đầu sẽ cho biết là ai là người sẽ được mulligan trước. Chúng ta sẽ bắt đầu với trò chơi xong. Trong lượt chúng ta sẽ có các cái bước là begin, main phase, combat, main phase 2 và end. Rồi chúng ta sẽ đến với phần begin trước. Begin chúng ta sẽ được rút một thẻ, nhưng người đi đầu
Ở lượt đầu tiên của người đi đầu chúng ta sẽ không được rút thẻ. Vậy nên thôi nhá. Mình sẽ ví dụ như một lượt chơi bình thường đi, rút thẻ này. Ở trong phần begin nó cũng ghi một cái là untap, tức là turn cho các upright. Điều này có nghĩa là cái thẻ của bạn đang ở thế nằm ngang này, xoay dọc ra thì gọi là untap, còn tap là xoay ngang. Khi tiến vào main phase, play a land only one per turn, tức là những cái thẻ này chúng ta chỉ được dùng một lần trong một lượt thôi, không được dùng nhiều hơn. Vậy là mình có 1 mana. Hết rồi. Sau khi sử dụng thẻ land xong ấy, chúng mình có thể sử dụng các cái thẻ khác không phải là land. Nhưng mà trong trường hợp này thì mình không thể làm gì cả, bởi vì là các bạn có thể nhìn thấy biểu tượng đây ghi là 3 này, xong rồi một biểu tượng đầu lâu đúng không? 3 biểu tượng đầu lâu, 3 biểu tượng đầu lâu, thì tổng chúng ta sẽ có cái quy ước như sau. Đây chính là lúc cái thẻ này sử dụng. Ở đây thì người ta ghi là thẻ này yêu cầu dùng 5 mana, trong đấy có 3 mana là bất kỳ và 2 mana còn lại thì một cái phải là cây và một cái là nước. Tương tự ở đây ghi là 3 mana, tức là 3 mana bất kỳ và một biểu tượng là đầu lâu, tức là mình sẽ phải dùng tới 4 mana trong khi mình đang có 1 mana. Vậy nên là mình sẽ không thể gọi gì cả, mình kết thúc lượt. Thế nếu mà chúng ta có đủ mana và chúng ta gọi người ra thì sẽ như thế nào? Giả sử như mình có 4 mana. Khi mà mình xác định gọi ra một cái creature ở trên bàn thì mình sẽ xoay, gọi là tap 4 mana để thỏa mãn điều kiện và mình sẽ gọi creature ra ngoài. Creature này sau khi mà xuất hiện thì chúng sẽ không được tấn công ngay, nhưng mà chúng có thể kích hoạt được chức năng nếu mà chức năng đấy nó không ghi là khi tấn công. Hiểu? Vậy thì nếu qua nhiều lượt rồi và mình muốn tấn công thì sẽ như thế nào? Lúc này giả sử như đối phương có các thẻ như sau. Mình sẽ tuyên bố tấn công. Khi này mình sẽ chọn cái quái thú của mình để tấn công trước. Thì khi tấn công mình chọn tấn công như này và đối phương sẽ phải chọn là có dùng quân nào để đỡ không. Đối phương có thể dùng nhiều quân để đỡ cũng được và đối phương có thể chọn là không đỡ luôn. Khi mà đối phương không đỡ ấy, thì sát thương gây ra từ cái quái thú của mình sẽ đi thẳng vào điểm của đối phương. Và các bạn phải nhìn thông số ở đây là nó rất đơn giản thôi. 3-3 tức là quái thú của mình có 3 sát thương và 3 HP. Nếu như mình tấn công vào đối phương đỡ thì sẽ như thế nào? Lúc này thì quái thú của đối phương sẽ nhận là 3 sát thương vào người và quái thú của mình sẽ nhận là 2 sát thương vào người. Vậy nên là mình sẽ còn 1 HP. Còn đối phương thì mất luôn bởi vì đối phương chỉ có 1 HP thôi. Tuy nhiên thì những cái sát thương dư ấy sẽ không trừ vào điểm gốc. Đấy, mọi sát thương sẽ chỉ nằm mục tiêu thôi. Vậy nên là trong tựa game này cái quái thú có 1 HP có thể chặn đứng được đòn đánh của một con có 10 sát thương là bình thường. Tại sao mà mình lại không nói đến con quái thú này, mặc dù nó rất là mạnh đúng không? Nhưng mà nó ở thế nằm ngang. Và thế nằm ngang ấy thì nó sẽ không thể dùng để chống trả được những con quái thú đang tấn công này. Ok, sau khi tấn công xong thì những cái quái thú mà đã tham gia tấn công ấy sẽ xoay ngang ra, gọi là tap. Và đến đầu lượt tiếp theo của bạn thì các bạn mới được quyền untap. Đầu đấy có nghĩa là quái thú nào đã tấn công ở lượt trước rồi ấy, thì lượt sau sẽ không được tham gia phòng thủ nữa. Đấy là một cái hay đúng không? Bạn đánh rồi bạn sẽ mệt. Sau khi mà kết thúc combat rồi chúng ta sẽ đến với main phase tiếp theo và chúng ta sẽ chơi. Nếu không có gì chơi ấy, thì chúng ta sẽ kết thúc lượt thôi và sẽ đến với lượt của người đối diện. Điểm đặc biệt ở đây ấy, đấy chính là khi mà các bạn kết thúc lượt thì các quái thú đã nhận sát thương sẽ được hồi phục lại nguyên cây. Tức là turn trước mà bạn đánh vào một con quái thú mà nó không chết được ấy, thì turn sau nó sẽ hồi lại đầy bình và nó chơi tiếp với bạn. Và trò chơi này tất nhiên rồi là game đối kháng, nó sẽ diễn ra nhiều lượt và ai là người hết điểm gốc trước thì người sẽ thua. Và vừa rồi thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách chơi của tựa game Magic the Gathering theo cách cơ bản nhất. Nếu các bạn thấy video này hay và muốn mình làm thêm ấy thì vui lòng comment xuống bên dưới để mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.